Chào các bạn đã quay trở lại. Nếu bạn là một người dùng PC, laptop chắc hẳn bạn đã nghe đến RAM. Và có nhiều ý kiến cho rằng máy tính càng nhiều RAM càng tốt. Vậy RAM nhiều có thực sự có làm PC, laptop của bạn nhanh? Bộ nhớ RAM khổng lồ, chơi game tốc độ cao, chỉnh sửa video 4K, dùng phần mềm mô phỏng trên thanh RAM 4GB loại DDR4. Vâng, mọi thắc mắc sẽ được giải đáp trong video này. RAM, viết tắt của Random Access Memory, bộ nhớ lưu trữ tạm thời của máy tính, điện thoại, máy tính bảng, các thiết bị điện tử thông minh. Bên cạnh CPU và bộ xử lý đồ họa thì RAM là thiết bị quan trọng hàng đầu đối với máy tính, điện thoại. Cấu tạo của RAM là gì mà lại nhiều công năng đến vậy? Thanh RAM được cấu tạo từ nhiều các chi tiết nhỏ khác nhau, gồm có điện trở, là phần bao quanh các chip nhớ, resistor, tụ điện, capacitor. Dãy điện trở và tụ điện thường được thiết kế nằm cạnh tham RAM để cung cấp điện áp một cách ổn định và chính xác cho các chip nhớ. Bo mạch chủ, mainboard. Bo mạch chủ trong bộ nhớ RAM là bảng mạch bao gồm tất cả các thành phần khác nhau của một thanh RAM hiện nay. Chi tiết này giúp kết nối giữa các thành phần của bộ nhớ thông qua một bảng mạch bán dẫn. Vi xử lý, tùy theo từng loại memory trong máy tính, các hoạt động lưu trữ thông tin của những loại RAM hiện tại đều được đồng bộ hóa với vi xử lý để có thể loại bỏ các tín hiệu không cần thiết khác nhau. Bộ nhớ là thành phần chứa các module thông tin dữ liệu khác nhau. Hiện luôn có nhiều hơn 2 ngân hàng bộ nhớ trong các loại RAM PC. Chip SPD, với các bộ nhớ tạm thời SD-RAM hiện thường tích hợp thêm chip xử lý SPD, Serial Presence Detect. Chip xử lý này cho phép máy tính có thể truy cập thông tin dữ liệu khi khởi động. Bộ đếm được tính, CS hợp trong các chip theo dõi thường giúp người dùng có thể truy cập thông tin theo cụm tốc độ cao với hai dạng, cụm tuần tự, cụm xen kẽ. Các chân cắm của thanh RAM thường được mạ vàng để làm giảm tối đa trường hợp bị oxy hóa. Nhờ đó giúp thanh RAM truyền dẫn tín hiệu tốt hơn. Thông số quan trọng, dung lượng RAM được tính bằng megabyte và gigabyte. Thông thường RAM được thiết kế với các dung lượng 256 megabyte, 512 megabyte, 1 gigabyte, 2 gigabyte, 3 gigabyte, 4 gigabyte, 8 gigabyte vân vân. Dung lượng của RAM càng lớn càng tốt cho hệ thống, tuy nhiên, không phải tất cả. Các hệ thống phần cứng và hệ điều hành đều hỗ trợ các loại RAM có dung lượng lớn. Một số hệ thống phần cứng của máy tính cá nhân chỉ hỗ trợ đến tối đa 4 GB và một số hệ điều hành như phiên bản N32 bit của Windows XP chỉ hỗ trợ đến 32 GB. Bus của RAM hay còn gọi bus RAM là độ lớn của kênh truyền dẫn dữ liệu bên trong RAM. Bus RAM càng lớn thì lưu lượng dữ liệu được xử lý càng nhiều. Với chỉ số này, ta có thể tính được tốc độ đọc dữ liệu của RAM trong một giây theo công thức bandwidth bằng bus speed nhân bus width chia 8. Trong đó, bandwidth còn được gọi là băng thông bộ nhớ. Dữ liệu RAM có thể đọc được trong một giây, megabyte trên. Băng thông mà ta tính được theo công thức trên là tốc độ tối đa theo lý thuyết, nhưng trên thực tế thì băng thông thường ít hơn hoặc không thể vượt qua được băng thông lý thuyết. Bus speed chính là bus RAM, là tốc độ dữ liệu được xử lý trong một giây. Bus width là chiều rộng của bộ nhớ. Các loại RAM DDR, DDR2, DDR3, DDR4 hiện nay đều có bus width cố định là 64. RAM làm được những gì? Bộ nhớ truy cập ngẫu nhiên của máy tính. RAM là một trong những thành phần quan trọng nhất trong việc xác định hiệu suất hệ thống của bạn. RAM cung cấp cho các ứng dụng một nơi để lưu trữ và truy cập dữ liệu trên cơ sở ngắn hạn. Nó lưu trữ thông tin mà máy tính của bạn đang sử dụng để có thể truy cập nó một cách nhanh chóng. Nếu máy tính của bạn có quá ít RAM thì chương trình sẽ xảy ra giật lag, thậm chí treo máy. Cách thức hoạt động, nhắc đến quá trình làm việc của RAM chính là nhắc đến những công dụng của thiết bị này. Bộ nhớ RAM kết hợp với bộ nhớ của máy nhằm điều khiển, truy cập và sử dụng các dữ liệu. Khi CPU truyền các dữ liệu từ ổ cứng vào RAM để lưu trữ tại đó tạm thời, vùng nhớ tại RAM đã bị chiếm dụng. Trước đó sẽ được trả lại khi người dùng tắt các ứng dụng, tắt máy tính. Bộ nhớ của RAM đủ lớn để lưu trữ cùng lúc nhiều dữ liệu khác nhau, tuy nhiên vẫn có giới hạn. Một điều đặc biệt chú ý cho những bạn nào chưa biết, RAM không thể lưu trữ được dữ liệu khi mất nguồn điện cung cấp. Nếu như thiết bị mất nguồn, tắt máy thì dữ liệu trên RAM sẽ bị xóa. Đến đây chắc hẳn một vài bạn cũng sẽ thắc mắc, tại sao CPU không lấy dữ liệu thẳng từ bộ nhớ mà phải thông qua RAM? Đó là vì RAM nhanh hơn so với ổ đĩa cứng. Thậm chí ngay cả các ổ cứng thể rắn SSD mới nhất và tốt nhất cũng phải xấu hổ khi đọ sức với RAM. Trong khi ổ cứng thể rắn SSD có thể đạt được tốc độ truyền tải hơn 1000 MB trên giây. Module RAM hiện đại vượt qua tốc độ 15.000 MB trên giây. Có thể nói đây là sự chênh lệch về tốc độ khá lớn. Chính vì điều đó mà giá thành của RAM thường rất đắt.
Trên thực tế, bản thân các loại RAM cũng có sự khác biệt. Các loại RAM phổ biến hiện nay có nhiều thế hệ RAM từ DDR, DDR2 đến DDR4 nhưng phổ biến trên laptop, máy tính hiện nay là các loại sau. DDR3 ra đời năm 2007 thay thế cho chuẩn DDR2 trước đây. DDR3 có tốc độ truyền tải dữ liệu trong khoảng 800 đến 2133 MHz, điện áp sử dụng là 1,5V. DDR3L, chữ L trong chuẩn RAM này chính là low, có nghĩa là điện năng tiêu thụ thấp. Loại RAM này chủ yếu dành cho laptop, cần tăng thời lượng pin và giảm sinh nhiệt, đồng thời cũng nhỏ gọn hơn. DDR3L có thể chạy hai điện áp 1,35V và 1,5V. DDR3L hỗ trợ trên laptop sử dụng CPU từ thế hệ Ivy Bridge trở về sau. DDR4 ra đời năm 2014, thay thế cho DDR3. Nâng cấp về tốc độ truyền tải đạt từ 2133 đến 4266 MHz, dùng điện áp thấp hơn chỉ 1,2V. Thêm nữa RAM DDR4 cũng có giá đắt hơn DDR3. DDR5, con quái vật của tương lai. Chúng ta có thể mon đợi gì ở những thanh RAM DDR thế hệ thứ 5 này. Trước hết, sự giảm thiểu hơn nữa trong mức tiêu thụ điện năng so với DDR4 là một trong những yếu tố cơ bản nhất mà DDR5 nên đáp ứng được. Sau đó sẽ là sự gia tăng có thể là gấp đôi trong băng thông bộ nhớ và dung lượng so với DDR4. Bên cạnh đó, cũng có một số tin đồn cho rằng DDR5 sẽ có giá bán tốt hơn so với người tiền nhiệm DDR4. Tuy nhiên chúng ta sẽ phải đợi ít nhất cho đến năm 2021 hoặc 2022 để có thể chứng kiến sự xuất hiện của DDR5 trên các hệ thống máy tính thông thường. RAM dung lượng bao nhiêu là đủ? Đây là câu hỏi mà nhiều người sẽ thắc mắc khi nói về RAM. Thực tế, RAM nhiều hay ít phụ thuộc vào nhu cầu sử dụng của người dùng. Đối với các nhu cầu chỉ cần đáp ứng các tác vụ thông thường như lướt web, xem phim, hay thậm chí chơi một số loại game nhẹ thì RAM 2GB đến 3GB là quá đủ. Còn với nhóm khách hàng đòi hỏi yêu cầu cao hơn như thao tác các ứng dụng nặng hay chơi game có mức đồ họa chung đỉnh trở lên thì RAM ít nhất từ 4GB trở lên sẽ là hợp lý hơn. Vậy là video nói về RAM của kiến thức vạn vật kết thúc tại đây. Hy vọng là video clip này các bạn sẽ có thông tin ít nhiều về chuyện mua RAM cho máy tính phù hợp với nhu cầu của mình. Nếu có gì sai sót các bạn hãy góp ý bên dưới để kênh phát triển hơn. Cảm ơn các bạn đã xem video.